Sally Green. Cô ta ở bên Mỹ. Không biết năm nay cô ta bao nhiêu tuổi. Nhưng mà có một thời cô nổi tiếng lắm. Tại vì cô là chiếm giải quán quân về bơi lội. Champion of swimming. Giờ viết cái tên của cô ra để cho mình biết tên cô. Một năm nọ tại Thế vận hội ở Munich thì cô đoạt hết tất cả những cái giải nhất về bơi lội. Và trong nhà cô có rất nhiều cái cúp giải thưởng. Nhưng mà đến năm cô 20 tuổi đó thì cô nhất định không có bơi nữa. Có thể nói rằng cô là người bơi lội giỏi nhất thế giới. Nhưng mà tới năm 20 tuổi thì cô không có chịu bơi nữa. Có một nhà báo, anh tên là Tom Parker. Rất lấy làm lạ, không hiểu được tại sao mình đang nổi danh trên thế giới. Mình chiếm giải quán quân về bơi lội mà mình lại chấm dứt cái sự nghiệp của mình vào lúc 20 tuổi, nhất định là không có chịu tiếp tục bơi nữa. Thì anh mới tới nhà cô ở tiểu bang California để anh hỏi cho ra. Anh này là ký giả, reporter. Và đây mình có cái cuộc phỏng vấn giữa ký giả Tom Parker và cô Sally. Phỏng vấn độ chừng chưa tới 2 phút. Anh Tom hỏi như thế này: có phải thiệt là cô không có bơi, không còn bơi chút nào nữa phải không? Is it true that you don't swim at all now? Hỏi như vậy đó. Cô trả lời: I am afraid so. I'm too old. Nói chắc vậy rồi đó, tại vì tôi già quá rồi. Anh Tom nói: cô mới 20 tuổi mà cô than là cô già hả? But you are only 20. Cô Sally mới trả lời một cách bình tĩnh như thế này: đối với một người bơi lội thì 20 tuổi đã già quá rồi. That's too old for a swimmer. 20 years old is too old for a swimmer. Bây giờ nếu mà tôi tham dự vào một cuộc thi bơi lội quốc tế thì tôi sẽ không có thắng nữa. Vì vậy cho nên bây giờ tôi không có bơi lội nữa. But you are only 20. That's too old for a swimmer. If I swam in an international competition now, I would not win. So I would rather not swim at all. Đó là câu trả lời của cô. Anh Tom ráng hỏi thêm câu nữa. Anh nói: But don't you enjoy swimming? Vậy thì cô không có thích bơi nữa hả? Giờ không có đi thi. Không muốn thi thì đừng đi thi. Nhưng mà tại sao cô hết thích bơi rồi? Cô trả lời rằng khi mà tôi còn nhỏ thì tôi bơi rất nhiều. Tôi thích bơi. Nhưng mà nếu mà khi mình phải tham dự vào một cuộc đua tranh để mà thắng đó, mình phải tập luyện rất là cực khổ. But if you go in for big competitions, you have to work very hard.
I used to get up at 6 a.m. to go to the pool. Sáng nào mình cũng phải thức dậy lúc 6 giờ để mà đi tới hồ bơi hết. I had to train before school, after school, and at weekends. Trước khi đi học á, tôi phải bơi này. Sau khi học xong về phải bơi này. Và cuối tuần cũng phải bơi này. Và mỗi tuần tôi phải bơi tới 35 dặm. I had to train before school, after school, and at weekends. I swam 35 miles every week. And Tom hỏi một câu cuối cùng nữa. But you were famous at 15. And look at all those cups. Nhưng mà cô rất là nổi tiếng khi mà cô tuổi 15. Và cô nhìn lên biết bao nhiêu là cái cúp kéo một cái hàng dài như vậy. Thật là vinh hạnh. Và Sally trả lời câu cuối cùng. Rồi đẩy anh chàng đi ra khỏi cửa. Sally nói là Would you like to polish them? Anh có muốn đem những cái cúp vào đó xuống để mà chùi cho bóng hay không? It's true that I have some wonderful memories. Tôi cũng có một vài kỷ niệm rất là vui. Trong cái thời gian mà tranh đua đó, tôi được đi thăm nhiều nước. Tôi được tham dự vào những cái thế vận hội Olympics. Rất là, tiếng Anh là rất là exciting. Không biết dịch tiếng Việt là gì. Rất là kích động. Nhưng mà trong cái thời gian đó thì những cái quan trọng nhất của sự sống thì tôi không có được tham dự. But during that time, I enjoy visiting other countries and the Olympics were very exciting, but I miss more important things. While other girls were growing up, I was swimming. What can I do now? Tôi bận tập luyện bơi lội quá. Vì vậy cho nên những cái đáng sống ở trong cuộc đời tôi không có chịu sống. Trong khi những cô gái khác 15 tuổi trở lên, họ sống bình thường, lớn lên bình thường, họ vui thú những cái sự sống hàng ngày của họ, thì tôi đâu có được tham dự vào mấy cái đó. Tôi chỉ lo bơi, rồi bơi, rồi bơi, rồi bơi, rồi bơi hết hơi. Nhưng bây giờ trễ quá rồi, tôi không có được sống cái tuổi trẻ của tôi. Bây giờ tôi làm cái gì đây? What can I do now? Tức là cô Sally buồn vì cô đã đánh mất cái tuổi trẻ của cô, chạy theo cái danh. Và cô đã không được sống những cái năm tháng đẹp đẽ của tuổi 15, 16, 17, 18, 19. Đây là chuyện có thiệt. Buộc dạy chúng ta rằng là khi mà chúng ta đang làm gì thì chúng ta phải thích thú cái mà chúng ta đang làm. Whatever we are doing, we have to enjoy. Và buộc cũng dạy rằng mình là cái gì thì mình phải thích thú cái đó. Whatever we are, we have to enjoy it. Đó là cái kết luận mà mình có thể đạt được khi mình quán chiếu sâu sắc về cái bài phỏng vấn này. Khi mà mình là một em bé trai nhỏ tuổi đó, thì mình phải biết rằng là một em bé trai nhỏ tuổi là một điều rất là mầu nhiệm. Đừng có hấp tấp muốn trở thành ra người lớn. Khi mà mình là một cô gái bé 5 tuổi, 7 tuổi thì mình phải biết rằng là một cô gái bé 5 tuổi, 7 tuổi là một điều rất là mầu nhiệm. Đừng có cố gắng trở thành người lớn. Và khi mà mình là một người lớn tuổi
Khi mà mình 70 tuổi thì mình phải biết rằng 70 tuổi là một cái điều rất là mầu nhiệm. Sống 70 tuổi có thể là một điều rất là mầu nhiệm. Mình không cần phải tiếc nuối, mình nói tháng ôi tuổi trẻ tôi đã mất rồi. Nếu mà bây giờ tôi được 10 tuổi, 20 tuổi tôi thấy sung sướng lắm. Và tại vì 70 tuổi nó có những cái niềm vui, nó có những cái sự mầu nhiệm của 70 tuổi. Từ xưa ông bây giờ đây này, vào tuổi đó rồi, nhưng mà xưa ông thấy rằng mình vào tuổi đó, mình cũng có những cái niềm vui, cái sự mầu nhiệm của cái tuổi đó. Mình không có tiếc tại sao mình không có 20 tuổi trở lại. Nếu mình là con gái thì mình nên biết rằng làm con gái là rất mầu nhiệm. Mình không cần phải mong ước rằng đáng lý mình phải là con trai. Ở đây có ai là con gái mà muốn trở thành con trai không? Có à? Cái đó là phải tu, phải học. Và khi mình là con trai thì mình phải biết rằng con trai là rất mầu nhiệm. Đừng có mong ước trở thành con gái. Nếu mình là chú Tiểu thì mình phải biết rằng chú Tiểu làm chú Tiểu rất là mầu nhiệm. Đừng có nói rằng sao mau mau để mình thành thượng tọa, để có một người đi theo làm thị giả, cầm cái nón cho mình. Tại vì làm một sư chú nhỏ tuổi là một cái điều hết sức là mầu nhiệm. Mà nếu mà mình không có sống hết với hết tất cả tấm lòng của mình với cái tư cách của một sư chú trẻ tuổi ấy, thì lớn lên mình sẽ tiếc, không có khác gì cái cô Sally này. Điều này đơn giản nhưng mà nó rất là quan trọng, mà không những các em bé phải học mà người lớn cũng phải học. Tại vì nhiều người trong chúng ta giống hệt như là cô Sally này. Bây giờ cô Sally, cô ngồi cô tiếc rằng từ 15 tuổi tới 20 tuổi cô đã không sống đàng hoàng. Nhưng bây giờ cô có tuổi 20. Bây giờ tức là cái lúc mà phỏng vấn đó, không biết là tuổi 20, 21, 22 cô có sống đàng hoàng hay không, hay là cô cứ ngồi đó cô tiếc rằng từ 15 tới 20 tuổi cô đã không có sống đàng hoàng. Có lẽ mình phải nhờ anh Tom tới phỏng vấn cô, và thử là từ 20 tuổi trở lên cô có sống đàng hoàng hay là không. Vậy thì câu mà Sơn nói hồi nãy đó, mình làm cái gì đó thì mình phải có sự thích thú về cái mình đang làm, là một điều thực tập rất quan trọng trong đạo Phật. Whatever we do, we have to enjoy doing it. Câu này nó cũng không khác với whatever we are, we have to like it, to enjoy doing it. Nói tiếng Việt là chúng ta đang làm gì thì chúng ta phải thích thú cái chuyện chúng ta đang làm. Chúng ta đang là ai thì chúng ta phải thích thú là cái người đó, đừng có muốn trở thành một người khác. Ví dụ như có một người nói rằng tại sao tôi chưa được thầy trao cho cái đèn để làm giáo thọ, thì người đó như vậy là không có thực tập. Tại vì giáo thọ rất là mầu nhiệm, nhưng mà chưa giáo thọ cũng là rất mầu nhiệm. Những cái người thọ giới sa di đó, họ phải thích cái giới sa di của họ, đừng có mong ước mau mau lớn lên để thọ giới tỳ kheo. Khi mình học tiểu học á, thì mình phải sung sướng, thích thú cái chuyện tiểu học. Và khi mình học trung học á, thì mình phải sung sướng, thích thú cái chuyện trung học. Đó là một cái điều rất rõ ràng. Nhưng mà làm thế nào để thích thú cái chuyện mình đang làm, cái đó mới là vấn đề. Tại vì trên nguyên tắc mình biết rằng mình phải thích thú cái chuyện mình đang làm.
nhưng mà mình không biết làm thế nào để thích thú chuyện mình đang làm. Tại thường thường mình hay nghĩ tới cái chuyện sắp tới, và cái tâm mình nó không có để ý tới cái chuyện đang xảy ra trong hiện tại. Cô Sally, cô có thích thú cái chuyện tập bơi của cô không? Cô thức dậy lúc 6 giờ cô đi bơi, rồi trước khi vô lớp học cô bơi, rồi học xong cô phải đi bơi, rồi vào tối cô phải đi bơi, rồi cuối tuần cô phải đi bơi. Cô chán bơi lắm, cô không có thích thú bơi. Cô bắt buộc phải bơi tại vì cô làm number one trong cái giới bơi lội. Và từ 15 tới 20 tuổi cô không sống, cô không thực sự sống. Cô chạy theo một cái gọi là danh, tiếng Anh gọi là fame. Và khi mình bị dính vào danh, fame, thì là mình không có sống. Thành ra mình tội nghiệp cho cô Sally khi mà cô từ 15 tới 30 tuổi. Trong khi đó các cháu biết rằng bơi là một cái chuyện rất mầu nhiệm, phải không? Nếu tại sông Thường mà có một cái hồ tắm, mỗi ngày mình đều được bơi thì là sướng lắm. Hay là có một cái hồ cho lớn. Bơi là một cái sự thích thú lớn. Bơi ở bờ biển, ở bãi biển, trong cái hồ đều rất là thích thú. Nhưng mà tập bơi phải đi bơi để có thể chiếm được cái giải quán quân á, thì bơi lội nó trở thành cái cực hình, và mình không có còn thích thú chuyện bơi lội nữa. Và như vậy thì mình không có theo đúng lời buộc dạy là cái gì mình làm mình phải thích thú làm cái chuyện đó. Tại nhà của mình cũng vậy, mà tại chùa cũng vậy. Ví dụ như là sư chú đang nấu nước trà pha cho thầy, thì sư chú phải thực tập như thế nào để mình thấy mình thích cái chuyện pha trà cho thầy. Mình đừng thấy cái đó là một cái cực hình, mình thấy chuyện pha trà cho thầy là một niềm vui rất lớn. Mà nếu sư chú làm được như vậy, tức là sư chú làm đúng theo lời buộc dạy. Còn các cháu, ví dụ các cháu đang ngồi ăn cơm tại làng Hồng với là đại chúng đó, thì các cháu phải biết rằng ăn cơm là một cái điều rất là mầu nhiệm. Mình phải ngồi ăn như thế nào mà mỗi giây phút của bữa ăn nó trở thành thích thú. Và vì vậy cho nên các cháu phải thực tập làm thế nào, ăn như thế nào để có thể ăn cơm một cách thích thú. Ví dụ như là có người tặng cho các cháu một cà lem, một cái ice cream, thì người ta nghĩ rằng cho cháu một cái ice cream thì cháu sẽ thích thú. Thật sự là cháu có thể thích thú, nhưng mà có nhiều cách ăn creme, ăn ice cream. Ví dụ mình vừa giận, vừa buồn, vừa tức mà ăn ice cream thì có ngon gì đâu, phải không? Mà nếu mình ăn ngốn ngoáo cho mau xong thì nó uổng đi. Vì vậy cho nên có một cái cách nào đó ăn ice cream mà trong lúc đó mình rất là sung sướng, và mình phải học cái cách đó. Cái gì mình cũng phải học hết. Học để làm cái gì? Học để mình sống từng cái giây phút đời mình cho nó thật sâu sắc. Mà tại làng Hồng á, thì chúng ta học nhiều cái lắm. Chúng ta học ăn cơm như thế nào để cho có hạnh phúc trong suốt bữa cơm, chứ không phải ăn hối hả để cho mau xong đi lo làm chuyện khác. Tại vì buộc dạy rằng mình làm cái gì thì mình phải thích thú chuyện mình đang làm. Hay khi mà mình đang nấu cơm cho đại chúng, đến phiên mình nấu cơm cho đại chúng, cái đội của mình phải nấu cho 300 người ăn, thì mình phải nấu như thế nào để cho trong suốt cái bữa nấu cơm đó
có cái sự sung sướng, an lạc. Mình phải thích thú cái chuyện mình nấu cơm. Nếu mình chưa làm được thì mình phải học cái cách mình làm. Và khi mình đi thiền hành với đại chúng thì mình đi làm sao cho mỗi bước chân mình có được an lạc, có được hạnh phúc. Mà nếu mình đi, mình nói đi lâu quá mà chưa tới, tại sao đó đi có vẻ chậm rì, đi rù rù rờ rờ như vậy, không có thích gì cả. Như vậy tức là mình chưa biết được cái phương pháp đi để cho mỗi bước chân có thể đem lại cho mình cái hạnh phúc. Mình chưa có thích thú từng bước chân của mình làm. Thành ra trong đời sống hàng ngày mình không có biết làm thế nào để thích thú cái mình đang làm. Mình không có biết làm thế nào để thích thú cái tuổi của mình, cái công việc của mình đang làm, thì về làng Hồng để mà học trường đó. Ví dụ như các cháu đang học lớp 7 thì cái phương pháp của Bụt dạy là làm thế nào khi mình học sử ký, Histoire, mình phải thích thú cái môn sử ký. Khi mà mình học toán là mình phải thích thú cái môn toán. Khi mà mình học pháp văn thì mình phải thích thú cái môn pháp văn. Thì làm được như vậy thì mới đúng với lời Bụt dạy. Mà nếu mình không có thích môn mình đang học, mình muốn học cho mau để cho ra trường, thì đó là mình đã làm trái với lời của Bụt dạy, và mình đã không có khác cái cô Sally ở trong cái cuộc phỏng vấn này chút nào cả. Đây là một bài học không phải chỉ riêng cho các cháu, mà là một bài học cho tất cả mọi người, giàu lớn cách mấy đi nữa, giàu đã 70, 80 tuổi cũng vẫn phải học bài học này. Mình còn lại ngày nào để sống thì mình phải sống cái ngày đó cho hạnh phúc, bằng lòng với cái mình đang làm và thích thú với cái mình đang làm, với cái tuổi của mình, với cái sự sống hàng ngày của mình. Và điều này là rất thiết yếu cho cái hạnh phúc của mình. Hôm nay bài pháp thoại sẽ nói về cái phương pháp đó. Thưa đại chúng, cô Sally năm 20 tuổi đã có một cái sự giác ngộ. Tại vì trong trường hợp của người khác thì có thể là cô không ngừng lại ở cái tuổi 20. Cô thấy rằng trong 5-6 năm vừa qua đó thì cô đã bỏ phí cuộc đời cô để chạy theo danh, và cô đã không có sống được những cái năm tháng quý giá đó của tuổi trẻ. Nếu chúng ta bị cuốn vào cái danh, chúng ta có thể không có giác ngộ sớm bằng cô Sally, và chúng ta sẽ tiếp tục bỏ phí cái cuộc đời của chúng ta nhiều năm, nhiều tháng hơn nữa. Có thể là chúng ta không chạy theo danh, nhưng mà chúng ta chạy theo một cái khác thì cũng vậy thôi. Có những người không chạy theo danh nhưng mà lại chạy theo lợi. Danh là fame, còn lợi là wealth. Và có người khác thì chạy theo sắc. Sắc là sex. Và khi mình chạy theo ba cái đó thì mình dẫm đạp lên, mình bỏ phí biết bao nhiêu là mầu nhiệm của cuộc sống trong đời của mình. Tại vì mình có cảm tưởng hạnh phúc là cái mà mình có thể đạt được khi mà mình đạt ba cái đó. Nhiều người trong chúng ta đều có
cái suy nghĩ sai lầm như vậy. Như là nếu không có ba cái đó thì không có hạnh phúc. Nhưng mà sự thật cho chúng ta thấy rằng khi mà chúng ta bị cuốn hút theo ba cái đó thì chúng ta cũng như cô Sally, chúng ta không có sống được cuộc sống của chúng ta một cách sâu sắc và hạnh phúc. Tại vì hạnh phúc là những cái nó xảy ra trong từng giây phút hàng ngày. Hạnh phúc đó là mình chấp nhận được mình bằng lòng với mình là em bé thì mình bằng lòng làm một em bé là một cái điều rất là mầu nhiệm. Nếu mình là một người thì làm người lớn là một điều rất là mầu nhiệm. Mình không có phủ nhận mình để muốn trở thành một kẻ khác. Điều này rất là quan trọng. Có nhiều người trong chúng ta muốn phủ nhận, chúng ta muốn phủ nhận cái hoàn cảnh, cái tình trạng, cái con người chúng ta để trở thành là một người khác. Điều đó là một điều không đúng với chánh pháp. Vậy thì cái phương pháp này của Bụt dạy là chúng ta phải chấp nhận chúng ta, và chúng ta phải học cách để có thể có an lạc, thích thú với những cái gì mà chúng ta đang làm. Chúng ta viết một cuốn sách thì chúng ta phải thích thú với chuyện viết sách. Chúng ta đang giặt áo quần thì chúng ta phải thích thú với chuyện đang giặt áo quần. Chúng ta đang rửa chén thì chúng ta phải thích thú với chuyện rửa chén. Chúng ta đang uống cà phê thì chúng ta phải thích thú chuyện uống cà phê. Chúng ta đang ngồi chơi với bạn, chúng ta phải thích thú với chuyện ngồi chơi với bạn. Chúng ta đang lau nhà, chúng ta phải thích thú với chuyện lau nhà. Mà những cái đó cần phải học. Tại thường thường chúng ta cứ nghĩ tới cái kia. Cái kia tức là cái mục đích, cái hạnh phúc trong tương lai. Và chúng ta không có khả năng an trú trong cái giây phút hiện tại. Cho nên khi về lần hồng là chúng ta phải học cái đó. Chúng ta phải học làm thế nào để dừng lại trong cái giây phút hiện tại, chấp nhận cái giây phút đó và sống sâu sắc với giây phút đó. Cho nên chúng ta học ngồi như thế nào mà mình thấy an lành, mình thấy hạnh phúc, mình thấy thoải mái trong khi mình ngồi. Tại vì có những người họ ngồi không yên, họ ngồi như là ngồi trên đống lửa. Nhiều người ngồi không yên. Đó là tình trạng bất an trong tâm. Trong tâm có lửa đốt. Và vì vậy cho nên ngồi trên cỏ cũng bất an, ngồi trên ghế đá cũng bất an, ngồi trong phòng khách cũng bất an. Và cái ghế của mình có sang trọng cách mấy, mình ngồi cũng không được lâu, tại vì có sự bất an. Và vì vậy cho nên một trong những cái mà mình phải học và làm cho được tại lần hồng là tập ngồi yên. Tập ngồi yên. Ngồi như thế nào mà không có bị một cái sức mạnh ở trong mình nó đẩy mình đứng dậy để rồi mình chạy quanh. Mình tưởng tới ngồi cái chỗ kia thì an hơn, nhưng mà tới chỗ kia ngồi xuống thì cũng bất an. Là cái sức mạnh ở trong con người là đẩy mình đứng dậy đi tìm một cái chỗ khác. Cái phương pháp đó gọi là phương pháp an tọa. An tọa gọi là still sitting, nghĩa là ngồi mà có sự an lạc. Và Bụt là một người rất giỏi về chuyện đó. Ngài ngồi rất yên và Ngài mỉm cười. Tại vì trong lòng Ngài có một cái an, một cái peace. Thành ra khi mà chúng ta đi ngồi thiền với nhau, đó là chúng ta tập ngồi như thế nào để mình có thể ngồi yên được. Chứ đi ngồi thiền không phải là một cái khổ sai, một cái hình phạt. Đó là một cơ hội để tập ngồi yên. Tiếng Hán Việt là tĩnh tọa.
tiếng Anh là still sitting. Ví dụ như quý vị có một bà mẹ hay có một người cha chưa bao giờ có thể ngồi yên được, lúc nào cũng lật đật, lúc nào cũng hấp tấp, không có được một cái giờ phút nào có thể ngồi yên để thở, để mỉm cười hết, thì quý vị có tội nghiệp cho người đó hay không? Tội nghiệp cho người đó hay không? Tội nghiệp chứ. Tại suốt đời quay quần đi vòng như vậy, không có giây phút nào mà có sự yên tĩnh, có sự an lạc trong lòng cả. Mà mình là con của người đó, mình nói mẹ ơi, bây giờ con ngồi yên đây, con ngồi yên cho mẹ. Tại vì trong con có mẹ, con là sự tiếp nối của mẹ. Mà nếu con ngồi yên được và con thở, con mỉm cười, tức là mẹ trong con cũng ngồi yên, thở và mỉm cười được. Đó là báo hiếu. Nhưng mà mình có ngồi yên được, mình có thở và mình mỉm cười được trong khi mình ngồi không? Nếu mình không làm được thì làm sao mình làm cho mẹ ở trong mình ngồi yên, thở và mỉm cười được? Hay là mình vẫn tiếp nối cái tính cách lật đật, chạy vòng quanh, không bao giờ ngồi yên của mẹ? Đó ở trong đạo Phật gọi là luân hồi, và đi vòng vòng tiếp nối. Thực tập của đạo Phật là chấm dứt luân hồi, chấm dứt đau khổ. Vậy thì nếu mẹ mình trong sinh thời chưa bao giờ có được những giây phút thanh tịnh, an lạc, ngồi yên, thì đến cái đời mình phải làm cho được. Mình phải học ngồi cho yên, thở vào cho nhẹ nhàng, thở ra mỉm cười. Và khi mình làm được rồi thì mình mới mời mẹ ơi, mẹ thở vào với con này. Khỏe quá. Khi thở ra mình nói mẹ ơi, mẹ mỉm cười với con đi, rồi mình mỉm cười. Trong khi mình thở vào, mình tĩnh lặng. Trong khi mình thở ra, mình mỉm cười. Thì cái tĩnh lặng đó, cái nụ cười đó nó thấm vào cái thân thể của mình, thấm vào tâm hồn của mình, và cố nhiên cũng thấm vào cái thân thể và tâm hồn của mẹ. Tại vì thân thể và tâm hồn của mẹ đang tiếp tục trong thân thể và tâm hồn của mình. Tại vì mình chỉ là cái sự tiếp nối của mẹ. Người ta nói rằng có hiếu, tức là cung dưỡng những chất liệu ngọt bùi cho cha cho mẹ, nhưng mà chưa chắc cái đó đã là đúng. Có hiếu là phải sống cho an lạc, cho thảnh thơi. Đó là cái điều mong ước sâu sắc nhất của mẹ. Nuôi con, sinh con ra và nuôi con ra, cái ao ước sâu sắc nhất của mẹ là con có hạnh phúc, con có an lạc. Chứ không phải là con nó đi làm về, nó đem quà, đem bánh, đem tiền về cho mình. Vì vậy cho nên nếu mình biết ngồi thảnh thơi, thở vào tâm tĩnh lặng, thở ra mỉm cười, thì cái an lạc đó nó thấm vào cơ thể và tâm hồn của mình, và cố nhiên nó thấm vào cơ thể và tâm hồn của mẹ. Đó là cái hiếu lớn nhất. Và nếu mình tiếp tục mình làm được như vậy thì mẹ ở trong mình cũng được giải thoát, mình được giải thoát và mẹ cũng được giải thoát. Mình tu cho mình, nhưng mà mình đồng thời cũng tu cho mẹ. Tôi đã lớn tuổi rồi, nhưng mà tôi vẫn thực tập như vậy. Tại vì khi mà tôi thở vào thì tôi thấy rất là tĩnh lặng, rất là nhẹ nhàng. Và khi mà tôi thở ra, tôi thấy rất là an lạc, thoải mái. Và vì vậy cho nên có lúc tôi nói mẹ ơi, thở vào với con, rồi hai mẹ con cùng thở. Và khi tôi thở ra tôi nói mẹ ơi mỉm cười với con đi, thì hai mẹ con cũng mỉm cười rất là mòn miệng, không có khó khăn như vậy. Nhưng mà mình làm được thì mình mới mời mẹ làm cho mình. Sau khi làm với mẹ rồi, tôi làm với bà ngoại. Ngoại ơi, thở vô với con đi. Ngoại ơi, thở ra và mỉm cười với con đi. Và sau 3-4 hơi như vậy, cả mình, cả ngoại đều hạnh phúc.
thì mình chuyển sang ba mình. Ba ơi, ba thở vô với con cho khỏe. Ba ơi, ba thở ra và mỉm cười với con. Mình thấy rất rõ ràng là mình với ba mình là một. Giữa mình với ba mình nó có một cái sự kết hợp rất là màu nhiệm. Tại vì mình đã từng thấy ba mình chưa có cơ duyên tiếp xúc với Phật Pháp, chưa biết phương pháp thiền hành, chưa biết phương pháp thiền tọa. Tuy là có tụng kinh, có niệm Phật, nhưng mà không có đạt tới cái an lạc với cái hạnh phúc mà mình đạt tới hôm nay. Cho nên mình phải tu cho ba mình. Và sau khi mình với ba mình có an lạc, có hạnh phúc trong con người của mình rồi, thì mình mời ông nội, mình mời bà nội cùng thở, mình cùng tu, mình rất là màu nhiệm. Và quý vị sẽ thấy nửa giờ đồng hồ ngồi thiền tọa đi qua rất là mau, tại mình có hạnh phúc trong cái nửa giờ đó. Mình phải đứng dậy mình đi cho nó giãn gân cốt, và khi mình đi như vậy thì mình cũng có thể tu được. Mình bước vào, mình nói con đã về, mình bước, mình thở ra, bước nữa, con đã tới. Tại vì lâu nay con là một đứa con đi hoang, con đi chạy tìm cái gì đâu, cái hạnh phúc gì đâu, cái phía này này. Và con trầy da, con chảy máu, con đạp gai, con u đầu, là tại vì con đi tìm cái hạnh phúc về cái phía đó. Bây giờ con giác ngộ rồi, con biết cái hạnh phúc nó nằm ở đây, nó nằm ở trong cái giây phút hiện tại. Con có thể tìm được hạnh phúc trong khi con rửa nồi, con nấu cơm, con ngồi yên, con giặt áo, con cắm hoa. Và vì vậy cho nên con đã dừng lại rồi, con đã về tới cái quê hương của con, về tới cái hạnh phúc của con. Quê hương đó là cái giây phút hiện tại, mà buộc dạy chúng ta rằng quê hương của chúng ta là nằm trong giây phút hiện tại. Cho nên sáng nay chúng ta hô chuông, thì chúng ta hô chuông lắng lòng nghe tiếng chuông màu nhiệm đưa về quê hương. Tại buộc dạy rằng quê hương đích thực của mình nó nằm trong cái giây phút hiện tại. Trong giây phút hiện tại, mình đang rửa chén, mình đang nấu cơm, mình đang giặt áo, mình đang ôm con, mình đang ngồi với bạn. Đó là cái giây phút quan trọng nhất của đời sống. Cô Sally đã không biết sống như vậy, cô chạy theo một cái danh. Vì vậy cho nên sáng bơi, trưa bơi, chiều bơi, tối bơi, mà bơi rất là cực khổ, với cái mục đích là chiếm giải đầu thôi. Và vì vậy cho nên cô đã không sống những giây phút hàng ngày của đời sống hàng ngày. Còn buộc dạy chúng ta là phải học sống từng giây phút của đời sống hàng ngày cho thật sâu sắc. Vậy thì đã về, tức là con đã không còn đi hoang nữa, con đã chấm dứt sự đi hoang, con đã trở về đây với Bụt, với mẹ, với cha. Con học thở, học ngồi, và con được đoàn tụ với thầy của con, với Bụt, với mẹ, với cha, với những người con thương. Và trong khi ngồi mình thực tập như vậy, thở vào mình nói con đã về. Con đã về nghĩa là con đã chấm dứt sự đi hoang. Thở ra nói con đã tới, rồi thở vào nói con đã về, thở ra con đã tới. Thì lúc mình đi thiền hành cũng như vậy. Lâu nay mình đi như bị ma đuổi, bây giờ mình về Làng Hồng, mình tập đi trở lại. Mình tập ngồi, bây giờ mình tập đi. Bước một bước mình thở vào, mình nói con đã về. Bước một bước mình thở ra, mình nói con đã tới, đã về, đã tới. Mỗi bước chân là màu nhiệm. Đã về,
đã tới. Thiền sư Lâm Tế có nói rằng bước chân trên mặt đất là thể hiện thần thông. Khi mà mình đã chết rồi, đã thành một cái xác cứng đơ rồi đó, thì mình có thấy được gì nữa, mình có nghe được gì nữa, hai chân mình không có bước được nữa. Giờ phút này mình đang còn sống, mở mắt là mình thấy trời xanh mây trắng, lắng tai là mình nghe tiếng chim hót, cái tiếng nói quen thuộc của người mình thương. Và muốn đi thì mình nhấc bằng chân mình đi được. Thành ra cái sự kiện mà mình còn sống là một cái phép mầu nhiệm, một phép lạ mầu nhiệm. Trong tất cả những cái phép lạ mầu nhiệm thì cái sự kiện mình đang còn sống là một cái phép lạ mầu nhiệm lớn lao nhất. Và vì vậy cho nên thở vào biết mình đang còn sống, thở ra mình mỉm cười biết là mình đang còn sống. Cái đó đã có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc cho mình rồi. Thở vào tôi biết tôi còn sống, thở ra tôi mỉm cười, thở vào tôi đã về, thở ra tôi đã tới. Trong khi ngồi thiền mình thực tập như vậy, rồi mình đứng dậy mình đi từng bước là mình thực tập như vậy, đó là tập đi. Tập ngồi tập đi như vậy để làm gì? Để học được cái phương pháp sống từng cái giây phút của đời sống của mình cho nó sâu sắc, cho nó an lạc. Mình làm cái chuyện mà cô Sally đã không làm được trong vòng 5 năm. Cô phí cái tuổi trẻ của cô. Nhưng mà cô Sally cái hồi đó mới 20 tuổi và cô đã giác ngộ được là cô bỏ phí 5 năm của đời cô. Thì cái giác ngộ đó có thể đã giúp cô sống những cái năm còn lại của cô rất là sâu sắc. Mình cũng vậy. Mình được cái cơ hội để nghe chánh pháp và mình phải làm thế nào để cho mình có thể sống những cái năm tháng còn lại của mình một cách sâu sắc, một cách an lạc. Nhìn lại quá khứ, mình thấy mình đã làm gì cái đời mình. What have I done with my life? Ta đã làm chi đời ta? Ta đã đốt cháy đời ta. Ta đã làm như cô Sally. Ta đã phí uổng, phung phí cái tuổi trẻ của chúng ta. Và ta có muốn tiếp tục như vậy nữa hay không? Sống ở trong quên lãng, sống trong hấp tấp, nhìn những cái bóng dáng giả tạo của hạnh phúc phía xa mà liệng đi cái hạnh phúc đáng lý nó có trong hiện tại. Và khi mình giác ngộ như vậy rồi, mình quyết định mình không có buông bỏ những cái quý giá của mình nữa, những cái gì quý giá nhất của đời mình nữa. Mình biết trở về trong cái giờ phút hiện tại để mình sống sâu sắc những cái giây phút đó. Cho nên mình phải tập ngồi, mình phải tập đi. Rồi mình phải tập ăn. Ăn một bữa cơm như thế nào mà thong thả, nhẹ nhàng, mỗi giây phút của bữa ăn đều là có hạnh phúc cả. Cái đó phải học mới làm được. Cũng như đối với các em bé, ăn một cái cà lem chưa chắc là chuyện dễ. Tại có nhiều đứa nó làm phí cà lem của nó ăn mà nó không có hạnh phúc.